Xin giới thiệu máy khoan từ thương hiệu AGP của Đài Loan, model là MD750/4. Chúng ta thấy đây, model 750/4 với công suất là 2000W, có 4 cấp tốc độ, khả năng taro được tới 25.4. Ngoài ra thì còn khoan khoét được 75 và khoan xoắn là được 32 ly. Thì với 4 cấp tốc độ, chúng ta có thể thay đổi được 4 cấp tốc độ ở đây. Ấn với những cái vị trí như thế này, có thể chúng ta thay đổi lên hoặc xuống, mà chúng ta có những cấp tốc độ khác nhau. Chúng ta thấy có 90, 120, 180 hoặc là 230. Thì ấn với 4 cấp tốc độ đó, chúng ta ở đây có nút điều khiển, chúng ta có nút đóng mở nguồn, nút chạy động cơ và nút dừng động cơ. Ngoài ra khi taro thì chúng ta sẽ có thêm cái chức năng đó là quay thuận và quay nghịch này, đảo chiều đây, quay thuận và quay nghịch. Với cái nút này chúng ta có thể taro được rang bằng máy khoan từ. Thì xem cái phụ kiện của máy khoan từ MD750/4 này. Đây là cái hộp đựng, thì chúng ta sẽ có là cái bình nước làm mát, tay nắm, dây an toàn, dụng cụ để tháo côn, khóa, tấm che phôi bảo vệ, tấm che phôi bảo vệ và hướng dẫn sử dụng kèm theo máy.